Khi bạn chỉ có một màu, cần gì suy nghĩ, thử Jockey đi. Không còn một màu, thể hiện cá tính tự tin là chính mình. Trà xanh năng động, vàng chanh cá tính, đào hồng siêu xinh, cùng xả hết mình. Wow, với vị trà tươi mát, hòa quyện cùng hương thơm của chanh xả, đào xả và sâm pha xi băng thật ngon, cho bạn một cảm giác thật sảng khoái. Jockey, phong cách uống mới cho người xanh.